Bà con và các bạn xem đài thân mến, những năm gần đây cùng với một số cây ăn quả đặc sản như là sầu riêng, nhãn y đô, măng cụt đang tăng diện tích, cây bưởi da xanh cũng được nhiều hộ nông dân đầu tư mở rộng canh tác. Trong đó có một số hộ trồng bưởi áp dụng biện pháp an toàn sinh học, ngoài mục đích là giảm chi phí trong sản xuất, sản phẩm thu được còn đạt chất lượng từ mẫu mã, tăng năng suất. Đặc biệt, quả bưởi đạt độ an toàn thực phẩm, được người tiêu dùng tin tưởng, thị trường tiêu thụ phương xa với mức giá ổn định bền vững. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Trồng bưởi da xanh an toàn sinh học. Bưởi da xanh là loại cây ăn quả sinh trưởng tốt ở vùng đất cát và đất thịt nhẹ. Nếu chú trọng đầu tư chăm sóc thì hiệu quả kinh tế mang lại rất cao. Xã Trường Tây, huyện Hòa Thành là một trong những khu vực có diện tích bưởi da xanh ngày càng nhiều trong những năm gần đây. Hiện có gần 100 hectare bưởi được trồng dọc theo suối Ông Hổ, chạy dài ra tận sông Vàm Cỏ, đan xen với những vườn sầu riêng, măng cụt, chôm chôm. Hộ nông dân Lâm Hữu Cuộc tại địa phương, sau thời gian học hỏi kinh nghiệm từ nhiều nguồn, năm 2012, anh mạnh dạn chuyển sang canh tác cây bưởi da xanh. Trên diện tích 1,8 hectare, anh Cuộc lên clip trồng bưởi với mật độ 5m x 5m. Sau 3 năm, bưởi da xanh cho trái đầu vụ. Sang năm thứ tư, bưởi tăng năng suất, cho trái nhiều. Thời giá hiện tại, khi bán hết vụ, thu nhập rất cao, hoàn đủ vốn sau 4 năm đầu tư và chăm sóc. Trong lúc vừa canh tác, vừa áp dụng kỹ thuật mới theo những gì đã học hỏi, mong sao vườn bưởi nâng cao năng suất, thu nhập được những quả sạch an toàn và chất lượng. Anh luôn trăn trở rằng khi đã bỏ nhiều chi phí để phòng ngừa dịch bệnh như sâu keo, nhện đỏ, sâu vẽ bùa, vẫn chưa ngăn ngừa dịch hại triệt để. Anh tiếp tục nghiên cứu, tự tìm giải pháp mới. Năm 2016, anh chuyển sang sử dụng chỉ một loại phân bón an toàn, thuốc bảo vệ thực vật được hạn chế để hướng tới canh tác vườn bưởi theo tiêu chuẩn Việt Gáp. Mình trồng đúng cái kỹ thuật thì đúng kỹ thuật thì mình sau này mình làm có đầu tư gấp bấy đi chăng nữa thì nó đạt kết quả tốt. Còn nếu mà mình trồng sai kỹ thuật thì là mình có đầu tư mấy đi chăng nữa cũng khó lấy vốn lại nữa. Đó, thì cái này là nói cái đầu tiên thì tôi trồng là lên mô cho cao, mương cho thoáng, rồi xong rồi là mình cứ từ từ mình vô phân thì cho cái mô cái bầu của nó càng ngày càng lớn, đường kính nó được chừng 3 mét hoặc là 3,5 mét. Khúc đó thì mình cứ rải phân bình thường. Còn cách chăm sóc thì ở nhà đây chăm sóc thì xịt thuốc thì mình cũng có chế biến thêm gừng tỏi ớt để mình xài. Đó. Cách thức làm như thế nào? Cách thức thì thí dụ như 1 kg gừng, 1 kg tỏi, 1 kg ớt thì 1 kg như vậy là mình cứ pha vô, trộn vô 1,5 lít rượu. Đó, là mình ngâm chừng tháng mấy 2 tháng rồi mình mới đem ra mình xịt. 1 lít hỗn hợp như vậy thì pha được 200 lít nước, thì ở cái vườn này được 2 mẫu thì xịt nó tới 2.000 lít nước rồi. Cái tỉa cành nó cũng rất quan trọng cho cây bưởi. Thí dụ như cái cành nó nhỏ quá thì mình nên lặt bỏ bớt để cho nuôi những cái nhánh nào mà để tạo trái. Đó, tạo trái. Cái đó là cũng rất quan trọng. Còn nếu mà để cho cái nhánh nhỏ quá mà nó không có tạo trái được, mà mình để đó thì nó nuôi cái nhánh đó. Nuôi nhánh đó thì tất nhiên là cây bưởi mình nó bị mất sức rất nhiều. Thì đó cũng rất quan trọng. Còn khi mà làm trái thì cái nhánh là mình đã chọn rồi để làm trái rồi thì mình cứ đủ 1 năm tuổi tuốt lá, cắt cái đọt cái là nó ra trái. Đối với những bệnh thường gặp ở bưởi da xanh là nhện đỏ, sâu keo, sâu vẽ bùa, lúc đầu anh Cuộc chỉ sử dụng thuốc phòng trừ theo hướng dẫn của cán bộ trạm khuyến nông huyện Hòa Thành. Cuối cùng, anh áp dụng phun xịt loại hỗn hợp tự chế gồm ớt, gừng, tỏi xay nhuyễn nhằm bảo đảm trái bưởi không ảnh hưởng bởi hóa chất từ thuốc bảo vệ thực vật mà các loại côn trùng cũng khó xâm hại. Kết quả rất mỹ mãn, cả vườn bưởi ít bị sâu hại tấn công. Hỗn hợp tự chế gồm ớt, gừng, tỏi xay nhuyễn, ủ chung với rượu trắng cũng rất dễ thực hiện, đơn giản, có thể bất kỳ ai cũng tự chế được, rẻ tiền nhưng hiệu quả cao. Thuốc thì ớt tỏi gừng ở nhà thì tự chế. Thí dụ như khi tới mùa mà ớt nó rẻ, tỏi rẻ gì đó, mình mua về mình ngâm mình để xài hoài mấy tháng luôn. Đó.
cứ xay ra rồi một lần xịt chỉ là mình pha ra mình xịt chung với thuốc dưỡng đồ, thuốc ớt tỏi gừng thì mình thay thế cho thuốc rầy sâu, sâu dễ bùa, sâu cuốn lá rồi bò trĩ rồi đó. Còn như rùi vàng thì ở nhà mình cứ chuyên dùng cái này nè, cứ vài tháng cái thay một lần, dầu tràm với bột tỏi với lông não. Còn như phân thì ở nhà cũng ủ không à. Phân thì cứ phân bò xử lý với tro, mua tro mà tro cây của lò muối người ta nấu rồi mình mua lại đó, với tro lò Hữu Kỳ, mấy cái tro đó thì chất lượng hơn. Cứ lần ủ phân vậy cái tro với phân bò với bánh dầu, đậu nành rồi mình làm vô, nhưng mà sau này mới đợt này ủ là không có ủ đậu nành. Đợt trước thì ủ đậu nành, đợt này đậu nành mình thay thế cho xay để tưới gốc. Còn phân đó cứ một gốc vậy là mình bón vô 4 bao nè. Đó, hiện giờ cái tán này là tán để phân bò nè. Đó, mới làm phân đó. Rồi một gốc vậy là xài 4 bao phân hữu cơ đó đó. Còn thỉnh thoảng tháng thì cứ xài NPK. Tháng cứ xài lần. Tháng rải lần cho gốc vậy là hiện giờ gốc mà 7 năm tuổi này là nửa ký nè. Còn mấy năm trước thì cứ gốc 350 gram. Cứ chừng độ khoảng 25 ngày hoặc 30 ngày cái mình thấy tùy theo cái vàng lá, cái mình cho nó một lần hữu NPK. Còn phân thì một năm làm phân hữu cơ thì 5 đi 3 lần. Phân bò của mình ủ nhà. Anh Cuộc đã áp dụng chế độ phun xịt loại thuốc hỗn hợp tự chế này cho vườn bưởi nhà mình từ năm 2016. Đây cũng là mô hình áp dụng biện pháp sử dụng thuốc phun xịt an toàn sinh học đầu tiên ở Hòa Thành. Nhiều hộ canh tác cây trái từ khắp nơi đã đến tham quan học hỏi, được gia đình anh Cuộc chỉ dẫn tận tình. Hầu hết các vườn cây ăn quả áp dụng biện pháp này đều đạt như ý muốn, ngăn ngừa được dịch hại, giảm chi phí trong canh tác, thu hoạch được quả đẹp, mẫu mã, chất lượng an toàn sinh học. Cái hộ của ông Long Hữu Cuộc này là ông sát phinh mới, ông trồng diện tích rất là lớn, hơn 1,8 hectare. Nhưng mà qua đầu tư anh nghiên cứu khoa học kỹ thuật cũng như ở trạm bảo vệ hướng dẫn, rồi anh mới đầu tư bưởi an toàn sinh học rất là hay. Về góc độ địa phương thì cũng có hướng dẫn cho anh làm thuộc hội thi sáng tạo khoa học tỉnh Tây Ninh. Năm nay thì cũng đang trong quá trình chấm điểm. Thì hiện tại thì một số cái hộ cũng đang tiếp tục lại cái hộ của ảnh học hỏi để người ta nhân rộng cái mô hình của cái vườn của người ta hiện nay. Hiện nay cái mô hình của ảnh là ảnh không có sử dụng thuốc hóa học, mà ảnh toàn là ảnh sử dụng thuốc tự chế, tự làm, cũng như các cái hạt nấm, bọc nấm phế liệu bỏ về ảnh ủ thêm phân bánh dầu, bột đậu nành. Rồi về phía còn xịt thì ảnh suột gừng, ớt, tỏi, rồi rất là hạn chế sâu bệnh, đảm bảo an toàn về cho người tiêu dùng. Hiện nay là về năng suất của ảnh là trung bình hơn những cái chỗ khác, là không ảnh hưởng gì năng suất một ha cũng khoảng 40 tấn trên ha trên năm. Thì hiện nay cái này ảnh đang duy trì, tính là mở rộng diện tích ở bên Trường Hòa của ảnh tiếp tục. Mô hình canh tác bưởi của anh Cuộc được ngành chuyên môn đánh giá thiết thực, đang theo hướng sản xuất an toàn sinh học, mang tính thực tế và đạt hiệu quả cao. Sắp tới, anh sẽ mở rộng diện tích trồng bưởi và áp dụng biện pháp canh tác an toàn như thế này thêm ít nhất 1 hectare nữa. Quả bưởi có xuất xứ từ vườn nhà anh đã và đang được người tiêu dùng và thương lái ưa chuộng, tiêu thụ rất nhanh. Thông thường, thương lái đến tận vườn đặt hàng trước. Loại quả sạch này ngày càng vươn xa hơn thị trường trong tỉnh. Mô hình canh tác cây bưởi của anh Cuộc đã được thực hiện thành đề tài khoa học trồng bưởi da xanh theo mô hình an toàn sinh học, đã tham gia hội thi sáng tạo khoa học kỹ thuật tỉnh Tây Ninh năm 2018-2019. Bà con và các bạn xem là thân mến, chương trình nông nghiệp hôm nay đến đây là hết. Hẹn gặp lại bà con và các bạn trong những chương trình lần sau. Mến chào tạm biệt.